Sáng ngày 31 tháng 7 năm 2024, nhằm ngày 26 tháng 6 năm Giáp Thìn, Thượng tọa Thích Chiếu Anh, Phó Ban Tân sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam tỉnh Bình Thuận, Phó Ban trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam huyện Hàm Thuận Nam, kiêm trưởng Ban Tân sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam huyện Hàm Thuận Nam, trụ trì tỉnh thất Liên Thọ, khu phố Nam Thành, thị trấn Thuận Nam, huyện Hàm Thuận Nam, cùng tăng chúng và quý Phật tử xa gần đã sắm sanh tịnh vật, tịnh tài, trang nghiêm thiết lễ cúng dường trai tăng nhân dịp mùa lễ Vu Lan báo hiếu Phật lịch 2568, dương lịch 2024. Chứng minh buổi lễ có Hòa Thượng Thích Minh Trí, thành viên Hội đồng Chứng minh Trung ương Giáo hội Phật giáo Việt Nam, Viện chủ Tổng Lâm Vạn Thiện, Thượng tọa Thích Nguyên Chơn, Trưởng ban nghi lễ Giáo hội Phật giáo Việt Nam tỉnh Bình Thuận, Trưởng ban trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam huyện Hàm Thuận Nam, cùng Chư Tôn Đức Tăng huyện Hàm Thuận Nam và Phật tử đồng tham dự. Sau lời khai mạc của ban tổ chức, đại diện Phật tử đã dâng lời cảm niệm Vu Lan và thực hiện nghi thức cài hoa hồng vàng kính mừng Khánh Tuế, chúc tăng đoàn thân tịnh trường tồn, hoa hồng đỏ tặng người còn mẹ để vuông tròn đạo hiếu với sông đường, hoa hồng trắng biểu trưng màu nắng, nhắc người con mẹ đã không còn. Việc hiếu đạo như leo núi trèo non, luôn sống thiện để báo ân bồi đức. Ban đạo tự Hòa Thượng Thích Minh Trí nhắn nhủ, trong kinh Tâm Địa Quán, phẩm báo ân, Đức Phật Thích Ca đã dạy, phàm là con người phải ghi nhớ tứ ân, đó là ân cha mẹ, ân chúng sanh, ân quốc gia xã hội và ân tam bảo. Trong tứ ân thì đứng đầu là ân đức của cha mẹ dành cho con cháu. Mỗi người làm con cần phải trân trọng, giữ gìn và tìm cách báo đáp, phải luôn phấn đấu, sống, học tập và làm việc thật tốt, báo đáp bằng sự cung kính, vâng lời, siêng năng tu tập những thiện pháp, phụng dưỡng cha mẹ lúc tuổi già. Vu Lan duyên khởi từ điển tích Mục Kiền Liên cứu mẫu thân. Từ đó đến nay, dịp này trở thành lễ hội báo hiếu của người con Phật. Ngày này cũng nhắc nhở chúng ta phải luôn ghi nhớ tứ ân và thường xuyên báo đáp để vun bồi cội phước.